Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn món thịt kho tàu hay còn gọi là thịt kho trứng với cách làm không ướp nhiều gia vị cầu kỳ để giữ nguyên bản hương vị của thịt heo. Món thịt kho tàu mềm rệu, lên màu tự nhiên rất là đẹp, hương vị thanh nhẹ, nước kho trong và đậm tính truyền thống. Bên trong vẫn giữ được độ béo và mọng nước không bị khô, ăn với cơm nóng thì rất là hao cơm nha. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình. Hôm nay thì mình chuẩn bị ở đây là 1,2 cân thịt ba chỉ. Loại rút sườn vẫn còn dính cả sụn này, nhìn rất là ngon. Vì món này là kho lâu nên là các bạn hãy chọn loại ba chỉ mà phần mỡ và phần nạc dính liền nhau như thế này để khi kho chúng không bị rời ra nha. Thịt này mua về mình đã rửa sạch bằng nước muối và để ráo rồi. Bây giờ mình thái thịt nhé. Mình sẽ thái khối to một chút để khi kho thịt không bị nát nha. Thì mỗi miếng thịt này có thể nặng tầm khoảng 100 g. Các bạn thích có thể thái to hơn nha. Và trước tiên thì mình sẽ ướp riêng với đường nhé, để cho thịt có một cái vị ngọt nền, được trong mỡ. Và một lát nữa khi mà ướp mặn vào thì không bị khô cứng khi kho nha. Mình sử dụng ở đây là 4 thìa đường, tương ứng với 40 g. Mình ướp riêng với đường khoảng 15 phút. Bây giờ mình sẽ đi làm nước màu nhé. Mình sử dụng 2 thìa đường, tương ứng với 20 g. Thêm vào một chút nước vừa đủ để làm ướt đường. Sau đó thì lắc nhẹ như thế này. Trong quá trình đun thì các bạn không dùng đũa hay gì để nguấy, tránh bị vón cục và lại đường nhé. Ban đầu thì các bạn mở lửa lớn cho tới khi đường bắt đầu ngả vàng thì hạ nhỏ lửa. Tới khi đường ngả màu cánh gián thì nhanh tay tắt bếp. Thêm một chút nước vào để làm nguội và làm loãng đường, sẽ không bị cháy. Đó, đây là nước màu. Bây giờ mình ướp vào thịt luôn. Bây giờ mình ướp vào đây là 70 g nước mắm bằng với 7 thìa. Vì mình chỉ dùng duy nhất nước mắm để tạo vị mặn nên là sẽ hơi nhiều một chút nha. Tiếp theo mình thêm vào khoảng 1 thìa hạt tiêu. Mình cho nhiều một chút cho thơm nhé. Đó, gia vị mình ướp cũng chỉ đơn giản như vậy thôi, để tôn lên cái hương vị thịt nguyên bản mà không bị át mất mùi. Bây giờ mình sẽ để ướp thịt tối thiểu khoảng 1 tiếng trước khi kho. Việc phải ướp đủ lâu cũng góp phần tạo nên cái hương vị đặc trưng của món này. Mình bọc phin lại và để ướp với nhiệt độ phòng nhé. Trong khi đó mình chuẩn bị cái phần hành tím. Ở đây mình có 3 củ hành tím nhỏ, không quá nhiều đâu, để tạo cái mùi thơm thoang thoảng thôi. Mình băm nhỏ ra nhé. Tiếp theo mình đi luộc trứng nhé. Mình chuẩn bị ở đây là 7 quả trứng gà. Để luộc trứng không bị va vào nhau thì các bạn nên đổ nước ngang với bề mặt trứng như vậy. Thêm vào một chút muối để hạn chế luộc bị nứt vỏ. Mình luộc trứng với thời gian khoảng 9 phút và không đậy vung nha. Sau đó thì mình ngâm nước lạnh khoảng 5 phút để dễ bóc hơn. Để bóc trứng một cách dễ dàng và nguyên vẹn thì các bạn nên đập vỏ trứng càng nhỏ càng tốt. Khi đó vỏ trứng sẽ mềm, bóc nhanh mà không bị kéo theo mảng lòng trắng đi theo. Để trứng được ngấm gia vị khi kho thì mình dùng tăm châm vào đây khoảng 3-4 lần. Và chỉ châm ở phần lòng trắng thôi nhé, không châm sâu quá. Vậy là mình đã ướp thịt được khoảng 1 tiếng đồng hồ rồi. Bây giờ mình sẽ đem đi áp chảo trước khi kho. Mình chuẩn bị một chiếc chảo rộng một chút và phi thơm số hành tím băm. Mình không ướp thịt với hành trực tiếp vì mình không muốn bị quá nồng cái mùi hành sống. Tiếp theo mình cho toàn bộ thịt vào áp chảo nhé. Mình đang để lửa hơi lớn một chút để cho thịt nhanh săn lại và rút nước. Thịt có ra nước thì mình đun cho cái phần nước này cạn và rút hết vào thịt nha. Được rồi, bây giờ mình xếp thịt vào nồi để kho. Và thịt kho ngon nhất thì nên có nước dừa nhé. Hôm nay mình mua ở đây được một chai nước dừa 1 lít thì mình sẽ sử dụng hết luôn. Mình đổ một chút vào bát để tráng phần nước ướp. Sau đó mình đổ lại toàn bộ nước dừa vào chảo để đun sôi. Các bạn có thể sử dụng nước 1 quả dừa thôi. Tuy nhiên hôm nay mình mua được 1 lít nên là mình sẽ dùng hết luôn.
Thêm vào đây 2 thìa canh nước mắm, tương ứng với 20g. Bây giờ mình đun cho cái phần nước dừa sôi lăn tăn hoặc là nóng già rồi mới đổ vào kho thịt nhé. Kho thịt bằng nước nóng thì thịt sẽ giữ được vị ngọt tự nhiên, không bị sốc nhiệt, giúp cho thịt mềm và không bị săn cứng và dai khi kho. Mình thêm vào một chút nước sôi nữa cho ngập hẳn để kho thịt lâu không bị cạn nhé. Trước tiên thì mở lửa lớn một chút để cho nước nhanh sôi nha. Khi mà nước sôi thì mình vớt bỏ hết các cái phần bọt và phần váng nổi lên như thế này để giữ cho nước kho được trong. Và mình sẽ không đậy vung khi kho để cho nước không bị đục. Thay vào đó thì mình dùng một chiếc giấy nến để đậy lên trên thì bề mặt thịt sẽ không bị khô và se lại. Nếu các bạn ở quê thì có thể đậy bằng lá chuối hoặc là lá mít thì sẽ rất là thơm. Còn không thì các bạn đậy vung lại và mở hé một chút nha. Bây giờ mình sẽ để thịt kho khoảng 1 tiếng với mức lửa nhỏ liu riu để không bị cạn nhanh. Thịt kho tàu kiểu truyền thống là phải kho đủ lâu để cho thịt mềm rệu thì mới ra được đúng cái hương vị của món này. Thịt sau khi kho được 1 tiếng thì mình mở ra, đảo lại một chút cho các miếng thịt ở dưới lên trên. Và thêm trứng vào, kho trên lửa nhỏ khoảng 30 phút nữa. Trứng chỉ cần kho khoảng 30 phút trước khi tắt bếp để giữ được độ béo, vì nếu mà kho lâu thì lòng trắng dễ bị dai và cứng. Mình thêm vào vài quả ớt nữa nhé. Ớt để nguyên quả thì sẽ không làm cay nước đâu. Khi ăn nếu ai ăn cay thì sẽ ăn kèm với ớt kho, rất là ngon. Rồi, vậy là sau tổng 1 tiếng 30 phút kho thì món thịt kho tàu của mình đã hoàn thành. Các bạn có thể thấy là thịt kho lên màu tự nhiên rất là đẹp và thịt vẫn còn nguyên miếng không bị rời ra. Đó, thịt kho vẫn có một cái độ mềm nhất định nhưng không bị nát. Bên trong vẫn giữ được độ mọng và béo của từng thớ thịt. Nếu các bạn không có nước dừa thì có thể kho bằng nước sôi và gia giảm thêm đường cho món ăn thêm tròn vị. Tuy nhiên thì sử dụng nước dừa, món thịt kho tàu sẽ thơm ngon nhất, có một vị ngọt thanh và thơm đặc trưng. Nước kho trong và hơi loãng một chút như thế này. Nếu ăn đậm đà hơn các bạn có thể kho cạn hơn một chút. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món thịt kho tàu hay còn gọi là thịt kho trứng với cách làm và nguyên liệu đơn giản, giữ được hương vị nguyên bản của thịt, không quá nồng bởi các nguyên liệu bên ngoài. Món này kho nhiều các bạn có thể chia ra từng hộp, cất vào tủ lạnh và ăn dần. Đặc biệt là ăn với cơm nóng thì rất là ngon nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.